Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh xiếp ngọt lá dứa nè, được kết hợp với nhân đậu xanh, ăn kèm với nước cốt dừa nó béo béo nữa. Bánh thì mềm dai, dẻo, ăn ngon mà dễ lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Ở đây là mình dùng khoảng nửa chén đậu xanh 150g ha, ngâm nở mềm. Sau đó thì các bạn cho vào 400ml nước. Mình nấu lửa nhỏ nhỏ vậy đó, để cho nó cạn và nó chín. Phần bột thì mình có 50g bột nếp. Bên đây là 100g bột gạo và 100g bột năng, tổng cộng là 250g. Và đây là 300ml nước lá dứa, mình xay ra từ 10 cọng lá dứa già. Các bạn sẽ cho một muỗng canh bột năng vào trong cái chảo nha. Rồi bây giờ mình sẽ thêm vào cái phần nước lá dứa, cho hết vô luôn. Nước lá dứa này các bạn xay cho nó cái lá nó già già thì cái màu nó sẽ đẹp và nó thơm hơn cái lá non. Mình sẽ bắt lên trên bếp luôn. Các bạn khuấy ở mức lửa vừa nha, khuấy từ từ để cho phần bột của mình nó sệt lại, nó sẽ lấy trùng, bột nó trong hơn. Đây bây giờ các bạn thấy nó sệt vậy nè. Rồi mình tắt bếp luôn. Cho hết cái phần bột gạo đã chuẩn bị vô, 100g bột gạo. Bột năng hồi nãy còn lại nè. Mình trộn sơ hai loại bột một cái nha. Rồi lấy cái nước lá dứa đang nóng cho hết vô một lần luôn nha, để cho bột nó không có bị chảy. Đây cũng là cái cách lấy trùng bột, giúp cho cái màu lá dứa nó giữ được đẹp mà cái bột của mình nó không chảy. Trộn thật là đều lên. Còn cái phần bột nếp hồi nãy mình chưa có cho vô đâu, trộn xong đi hãy cho vô nha. Cho hết cái phần bột nếp vô đây, 50g bột nếp. Trộn đều lên nữa. Bột nếp các bạn cho vô sau vậy là giúp cho bột của mình nó dẻo mềm, nó không có bị dính, cũng như là nó không nhão á. Trộn xong thì mình thấy phần bột của mình nó sẽ hơi khô khô vậy nè. Nếu mà các bạn thấy nó có nhão thì mình thêm chút xíu bột nếp khô nữa cũng được ha. Nhồi đều lên cho nó mịn và nó dẻo. Nó phải hơi mềm mềm thì bánh của mình hấp ra để qua ngày hôm sau nó mới mềm, nó không có bị cứng. Rồi bây giờ sẽ để qua một bên cho bột nghỉ một chút xíu. Mình cho hết cái phần đậu xanh đã nấu chín vào trong chảo nè, đi sên nhân á. Các bạn sẽ thêm vào đây chút muối và một ít nước cốt dừa nữa ha, cho nó béo. Bắt lên trên bếp ha, mình sên cho cái phần nước cốt dừa nó thấm trước một cái. Xong rồi các bạn hãy lấy đường cho vô. Mình sẽ thêm vào đây khoảng 2 muỗng canh đường. Sên nhân cho nó dẻo dẻo lại. Khi mà nhân có đường vô nó sẽ hơi chảy chảy á. Các bạn sên cho nhân nó khô thì cái bánh của mình hấp ra nó mới ngon. Nó dẻo dẻo, nó khô vậy là được, rồi tắt bếp luôn. Bây giờ sẽ lấy cái phần bột ra để gói bánh nha. Các bạn nhồi trở lại một cái. Lúc này thì mình thấy bột nó sẽ hơi khô hơn lúc ban đầu á. Tại vì để cho nó nở á, sẽ lấy một cái viên bột nè, các bạn vo tròn lại. Mình tạo hình theo cái cách này dễ lắm. Rồi cái múc nhân cho vô không có cần phải vo cái viên nhân trước đâu. Hoặc là nếu mà không có gói theo cái kiểu bánh xiếp dài thì các bạn vo tròn, giống như cái bánh ít trần cũng được nha. Làm kiểu này thì nó sẽ dễ nè. Cứ túm cái mép lại. Cái phần nhân là mình cho 1 và bột là 2 nha. Nhớ thoa chút xíu dầu ăn vào trong tay đó thì bột nó sẽ không có bị dính. Vậy là xong một cái bánh xiếp rồi nè. Mình chất qua bên đây có lót giấy nến. Làm tương tự một cái nữa nha. Nhớ là mình đè cái cục bột cho nó dẹp dẹp, nó tròn tròn á. Cho nhân vô mình bọc lại thì cái bánh ra nó mới đẹp. Cứ xếp lại thôi cho cái mép nó dính chặt. Bột này cũng mềm cho nên là mình xếp cũng dễ lắm các bạn, nó không có bị bung đâu. Làm tương tự những cái phần bột còn lại cho đến hết nha. Làm cái nào thì mình sẽ xấp qua một bên, lót miếng giấy cho nó đừng có dính. Mình xấp nó hết vào trong cái xửng hấp luôn. Bắt sẵn nồi nước sôi ở trên bếp. Bánh này thì các bạn hấp lửa trung bình khoảng 15 phút là bánh nó chín. Thời gian này thì mình đi làm nước cốt dừa. Mình có đây 2 muỗng canh bột bán, ngâm nở mềm. Sau đó thì cho hết vào trong nồi. Thêm vào đây 300ml nước cốt dừa nha. Nhưng mà mình cho từ từ thôi.
cho một chút xíu để nấu trước. Vắt lên trên bếp. Các bạn nấu bột bán cho nó sôi lên chút xíu nha, để cho bột bán nó chín thì mình hãy cho tiếp cái nước cốt dừa còn lại vô. Chứ cho hết một lần thì sẽ bị giảm cái độ béo, nước cốt nó sẽ không ngon. Bột bán các bạn thấy nó trong vậy là được rồi nè. Rồi cho hết cái phần nước cốt dừa hồi nãy vô đây luôn. Lúc này thì các bạn thấy nước cốt của mình nó sẽ đục hơn, thì nó béo quá. Rồi mình sẽ thêm vào đây chút xíu muối nha. Khoảng 2 đến 3 muỗng canh đường, tùy ý thích ngọt nhiều hay ngọt ít. Nếu mà thích nó hơi sệt thì các bạn khuấy chút xíu nước bột năng mình cho vô. Còn thích cho nó lỏng lỏng thì vậy cũng được rồi, tại vì cái phần bột bán nó cũng tạo cái độ sệt đó. Rồi bây giờ mình tắt bếp luôn ha, để qua một bên. Quay trở lại phần bánh hấp. Sau 15 phút là bánh nó chín rồi. Ồ, cái bột nó trong veo luôn nè, nó ló được cái nhân đậu xanh luôn. Quét lên trên cái mặt bánh một ít dầu nha, để khi mình để nguội bánh nó vẫn bóng mềm, nó không có bị khô lớp mặt. Và đây cũng chính là cái bí quyết để qua ngày hôm sau bánh vẫn ngon nè. Rồi lấy bánh ra. Có thoa dầu nên bánh nó không có bị dính. Bánh xếp ngọt với lá dứa. Làm rất là đơn giản luôn mà ngon. Ăn kèm nước cốt dừa thì ngon miễn chê luôn á. Một món bánh xếp vừa thơm thơm vừa ngon, bột thì dai dẻo và có độ mềm. Kết hợp với nước cốt dừa béo béo, hòa quyện với nhân đậu xanh béo bùi thơm phức nữa. Khi ăn thì mình chan nước cốt lên. Trong nước cốt có thêm bột bán, càng tăng thêm cái hương vị ngon cho bánh. Một ít mè rang. Vậy là mình đã có được món bánh ngon cho cả nhà thưởng thức rồi. Chỉ bỏ ra chút xíu thời gian thôi, khuấy bột cũng không có lâu nữa. Cái bước khuấy bột này là mình thấy rất là nhanh luôn á, giữ được cái màu xanh tự nhiên từ lá dứa và cái hương thơm đặc trưng nè, không bị phai màu, mà bột nó cũng dễ nắn bánh hơn nữa, nó không có bị quá mềm. Bánh này để nguội ăn vẫn dai dai mềm mềm ha, chứ nó không có bị cứng đâu. Mình có kết hợp với bột nếp đó, nên là bánh của mình ăn nó dẻo dẻo dai dai, béo béo ngon quá các bạn ơi. Ăn một hơi một dĩa luôn á. Lâu lâu mà các bạn thèm ngọt mình làm cái món bánh này đi, chan thêm nước cốt dừa nó ngập ở trong bánh nữa ha. Ăn rất là tuyệt vời luôn. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký để nhận các video mỗi ngày xem miễn phí, ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh alo cho Vinh, chuyển đến cửa hàng xem lựa chọn nhiều sản phẩm hơn. Mua ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.